Cuộc sống giống như một dòng sông, mỗi người đều đang chèo lái con thuyền của mình vượt qua những thác gành, dòng chảy. Giữa những bộn bề và lo toan, liệu bạn đã từng dừng lại, lắng nghe những câu chuyện mang triết lý sâu sắc để chiêm nghiệm về ý nghĩa thực sự của cuộc đời? Chào mừng bạn đến với kênh Pháp Tuệ Nhân Sinh. Trong video hôm nay, chúng tôi sẽ mang đến cho bạn 8 câu chuyện triết lý cuộc sống, những bài học đơn giản nhưng đầy trí tuệ, giúp bạn thấu hiểu bản thân và tìm thấy sự bình yên giữa dòng đời xô bồ. Hãy dành ít phút để tĩnh tâm, lắng nghe những câu chuyện ý nghĩa này. Vì đôi khi, chỉ một lời khuyên nhỏ bé cũng có thể thay đổi cả cuộc đời bạn. 1. Vì sao người thông minh thường cô độc? Trong cuộc sống, không ít lần chúng ta tự hỏi, tại sao những người thông minh thường cô độc? Cô độc không phải là sự ép buộc, mà là một sự lựa chọn, một con đường riêng mà người thông minh chủ động bước đi. Họ chọn lặng lẽ trước cuộc đời xô bồ, không tìm kiếm sự náo nhiệt, không mải mê với những mối quan hệ xã giao vô nghĩa. Họ sống theo cách của riêng mình, trong sự bình yên của tâm hồn và sự tự do tinh thần. 1. Cô độc là sự lựa chọn, không phải sự cô đơn. Người thông minh không cảm thấy cô đơn, bởi sự cô độc của họ không phải là một trạng thái bị ép buộc, mà là một quyết định chủ đích. Như Lão Tử từng nói, chi túc giả phú, chi trì giả nhàn, tức là người biết đủ là người giàu có, người biết dừng lại là người an nhàn. Những người thông minh hiểu rõ giá trị của bản thân. Họ không tìm kiếm sự công nhận hay yêu thích từ xã hội, mà tập trung vào mục tiêu lớn hơn, hoàn thiện bản thân. Trong khi nhiều người lựa chọn tìm đến các thú vui bên ngoài như mua sắm, tụ tập bạn bè hay lao vào mạng xã hội để giải tỏa căng thẳng, người thông minh lại chọn cách ngồi lại với chính mình. Họ tìm thấy sự thoải mái trong không gian tĩnh lặng để nuôi dưỡng tâm hồn và trí tuệ. 2. Bình tĩnh trước áp lực và sự đấu tranh. Người xưa có câu, trên cao là nơi cô độc, ám chỉ rằng người ở đỉnh cao của tri thức và thành tựu thường không có nhiều người đồng hành. Sự cô độc là cái giá phải trả khi bạn vươn lên những tầm cao mới trong tri thức và sự nghiệp. Trong một thế giới mà đa phần mọi người chạy theo số đông, tranh đấu vì danh lợi, người thông minh chọn cách lùi lại. Họ hiểu rằng, ngay cả khi chiến thắng trong cuộc cạnh tranh khốc liệt, điều họ nhận được có thể không phải là niềm vui, mà là sự xa lánh của những người xung quanh. Câu chuyện của Lã Bất Vi là một minh chứng rõ nét. Là một chính khách xuất chúng thời chiến quốc, ông đã vươn lên nhờ trí tuệ và tài ngoại giao. Tuy nhiên, chính vì sa vào cạm bẫy của quyền lực và danh vọng, ông đã phải gánh chịu thất bại. Người thông minh hiểu rằng, việc đối đầu hay tranh đấu đôi khi chỉ khiến tâm hồn thêm nặng nề. Họ chọn cách tách mình khỏi cuộc chiến vô nghĩa để tập trung vào mục tiêu dài hạn của cuộc đời. 3. Cô độc mang lại sự tự do đích thực. Sự cô độc không phải là sự cô lập, mà là sự tự do. Phật Thích Ca từng dạy, không có gì là khổ đau nếu ta buông bỏ được chấp trước. Người thông minh nhận ra rằng, phần lớn các mối quan hệ xã hội chỉ là bề nổi, không mang lại giá trị lâu dài. Họ chọn cách buông bỏ những mối quan hệ vô nghĩa để tìm kiếm sự tự do cho tâm hồn mình. Câu chuyện của Lão Tử, khi ông rời bỏ triều đình để lên núi sống ẩn dật, là một ví dụ điển hình về sự tự do đích thực. Ông không bị ràng buộc bởi quyền lực hay danh vọng, mà sống cuộc đời tự tại giữa thiên nhiên, nơi tâm hồn ông có thể bay bổng suy tư về đạo, về lẽ sống. Tương tự, người thông minh chọn lối sống đơn giản, tách mình khỏi những mối quan hệ không cần thiết để có thể tập trung vào những giá trị sâu sắc bên trong. 4. Quan sát và trầm lặng. Người thông minh thường có khả năng quan sát tinh tế và nhạy bén. Họ không vội vàng đánh giá người khác, mà lặng lẽ quan sát và lắng nghe. Điều này giúp họ có cái nhìn sâu sắc và thấu hiểu về con người, về cuộc sống. Có câu chuyện về Khổng Tử, khi ông cùng học trò đến một ngôi làng, ông lặng lẽ ngồi quan sát người dân, trong khi các học trò nhanh chóng đưa ra nhận định. Sau một hồi, Khổng Tử mới lên tiếng và chỉ ra những điều mà các học trò của ông không nhận thấy. Sự trầm tĩnh, khả năng quan sát và phân tích đã giúp ông trở thành một bậc thánh nhân, không chỉ hiểu sâu về con người mà còn về thế giới. 5. Tránh thị phi, không bị cuốn vào đám đông. Người thông minh hiểu rằng, việc cuốn vào những câu chuyện phiếm hay những tranh cãi vô nghĩa chỉ làm mất thời gian và gây rối loạn tâm trí.
Họ biết rằng mỗi người có một quan điểm riêng và không cần phải chứng minh mình đúng với tất cả mọi người. Từ câu chuyện của Khổng Minh, người đời sau đã học được bài học sâu sắc về việc tránh xa thị phi. Khổng Minh không tham gia vào những cuộc tranh cãi vô nghĩa, mà tập trung vào việc hoàn thành sứ mệnh của mình. Người thông minh ngày nay cũng tương tự. Họ không để mình bị ảnh hưởng bởi những lời đàm tiếu hay những câu chuyện bên lề. Thay vào đó, họ tập trung vào việc phát triển bản thân, hoàn thiện trí tuệ và theo đuổi những giá trị cao quý. 6. Tự lập và mạnh mẽ. Người thông minh hiểu rằng tự lập là chìa khóa dẫn đến sự tự do và mạnh mẽ. Họ không dựa dẫm vào người khác, mà tự xây dựng cuộc sống của riêng mình. Sự tự lập này giúp họ có khả năng đối diện với mọi khó khăn trong cuộc sống mà không cần sự giúp đỡ từ bên ngoài. Có câu chuyện về Triệu Công Minh, một nhà văn tự lập và kiên cường thời nhà Minh. Ông đã trải qua nhiều khó khăn, từ cuộc sống nghèo khó cho đến việc bị hiểu lầm và xa lánh. Nhưng chính sự kiên định và tự lập đã giúp ông vượt qua mọi trở ngại để trở thành một trong những nhân vật có ảnh hưởng lớn đến văn hóa Trung Hoa. Người thông minh ngày nay cũng vậy. Họ không ngại đi một mình, bởi họ biết rằng con đường tự lập sẽ giúp họ trở nên mạnh mẽ và tự do hơn. 7. Cô độc là con đường dẫn đến hạnh phúc thực sự. Cuối cùng, sự cô độc mà người thông minh chọn không phải là một con đường đau khổ, mà chính là cách để họ tìm thấy hạnh phúc thực sự. Hạnh phúc không đến từ việc hòa nhập với đám đông hay tìm kiếm sự công nhận từ xã hội. Hạnh phúc đến từ sự hiểu biết bản thân, từ việc sống đúng với giá trị và lý tưởng của mình. Như nhà văn Lỗ Tấn từng nói, hạnh phúc là khi bạn tìm thấy giá trị thực sự của mình. Người thông minh không cần phải chứng minh mình với ai, không cần phải sống theo tiêu chuẩn của người khác. Họ tự tin vào con đường mình đã chọn, và chính sự tự do này mang lại cho họ niềm vui và sự bình yên nội tại. Sự cô độc không phải là sự bất hạnh, mà là một trạng thái của tự do và trí tuệ. Những người thông minh chọn con đường này bởi họ hiểu rằng để phát triển và hoàn thiện bản thân, họ cần sự tĩnh lặng, cần thời gian cho chính mình. Họ không tìm kiếm sự công nhận từ xã hội, mà tìm thấy niềm vui và hạnh phúc từ việc hiểu biết bản thân và sống đúng với giá trị của mình. Vì vậy, nếu bạn cảm thấy cô độc, đừng lo lắng. Có thể bạn đang trên con đường của những người xuất chúng, và sự cô độc này chính là động lực để bạn phát triển và trưởng thành. Hãy trân trọng sự bình yên và tự do mà sự cô độc mang lại, bởi đó là chìa khóa mở ra cánh cửa của hạnh phúc thực sự. 2. Tâm càng tĩnh, trí càng thông. Trong cuộc sống, nhiều người thường bị cuốn vào dòng xoáy của danh vọng và tri thức, mong muốn được người khác nhìn nhận và tôn vinh tài năng của mình. Tuy nhiên, điều mà cổ nhân dạy từ ngàn đời là tâm càng tĩnh, trí càng thông. Đây là bài học về lòng khiêm tốn và nhẫn nại, những đức tính quý báu giúp con người tiến xa hơn trên hành trình hoàn thiện bản thân. Ngày xưa, có một cậu bé mồ côi cha mẹ từ khi lên 7, sống cuộc đời lang thang không nơi nương tựa. Cuộc sống của cậu là chuỗi ngày đói khổ, vất vả tìm kiếm từng bữa ăn, từng chỗ ngủ. Cậu thường ngủ dưới gốc cây, chịu cảnh túng thiếu và cô đơn. Cuộc sống đó cứ thế trôi qua cho đến một ngày trời mưa bão, cậu may mắn tìm được chỗ trú trong một ngôi chùa lớn. Cậu bé dũng cảm bước vào chùa, nơi sư trụ trì đứng ở cửa lớn. Nhìn thấy hình dáng bẩn thỉu, tóc tai bù xù và làn da đen sạm của cậu, vị sư trụ trì vẫn không ngần ngại, tiến lại gần với nụ cười từ bi. Khi nghe cậu kể về hoàn cảnh đáng thương của mình, sư trụ trì động lòng và nhận nuôi cậu. Đây là khoảnh khắc thay đổi cả cuộc đời của cậu bé. Sau bao năm lang bạt không có nơi tá túc, cậu đã tìm được một mái ấm dưới sự dạy dỗ của sư trụ trì. Từ một đứa trẻ lang thang, cậu trở thành một tiểu hòa thượng. Hàng ngày, cậu chăm chỉ làm việc trong chùa, gánh nước, thổi cơm, quét sân, lau dọn với sự cần mẫn. Sự nhanh nhẹn và học hỏi của tiểu hòa thượng khiến sư trụ trì vô cùng hài lòng. Không lâu sau đó, cậu còn được dạy đọc viết và học kinh Phật. Nhờ thông minh và chăm chỉ, cậu nhanh chóng lĩnh hội nhiều điều quý giá. Tuy nhiên, khi có được chút kiến thức, tiểu hòa thượng bắt đầu sinh ra tính tự mãn. Mỗi khi học được điều gì mới, cậu không ngần ngại khoe khoang với những vị sư khác. Thậm chí, cậu viết những câu mình tâm đắc khắp nơi trong chùa, trên kệ kinh và cả ngoài vườn. Sư trụ trì nhận thấy rằng
Tiểu Hòa Thượng tuy thông minh nhưng còn thiếu lòng khiêm tốn và sự nhẫn nại. Ông quyết định dạy cậu một bài học. Một ngày nọ, sư trụ trì đưa cho Tiểu Hòa Thượng một chậu hoa anh thảo và dặn: "Con hãy quan sát hoa vào buổi đêm." Tiểu Hòa Thượng vui mừng nhận nhiệm vụ, chăm chú quan sát hoa trong đêm. Sáng hôm sau, cậu chạy đến gặp sư trụ trì, hào hứng kể: "Thưa sư phụ, con đã thấy những búp hoa hé nở khi trăng lên, tỏa ra hương thơm nhẹ nhàng. Nhưng khi trời sáng, những cánh hoa đã khép lại." Sư trụ trì lặng lẽ hỏi: "Khi những bông hoa nở, chúng có đánh thức con không?" Tiểu Hòa Thượng nhanh nhảu đáp: "Không, thưa sư phụ, hoa nở rất yên lặng." Vị sư trụ trì mỉm cười: "Ta cứ nghĩ rằng khi nở, những bông hoa sẽ phải ồn ào để khoe với con vẻ đẹp của chúng chứ." Câu nói ấy khiến Tiểu Hòa Thượng im lặng suy ngẫm. Cậu nhận ra vẻ đẹp của hoa không nằm ở sự khoe khoang, mà ở sự tĩnh lặng tự nhiên. Và cậu hiểu rằng con người cũng vậy, không cần phải khoe tài hay khoa trương thì mới được người khác kính trọng. Trong triết lý đạo giáo, Lão Tử từng nói: "Chi giả bất ngôn, ngôn giả bất chi." Người biết thì không nói, người nói thì không biết. Sự tĩnh lặng và khiêm nhường chính là biểu hiện của trí tuệ. Một người có thể rất thông minh, rất tài giỏi, nhưng nếu thiếu sự khiêm nhường, họ sẽ không bao giờ đạt đến cảnh giới cao nhất của sự thành công. Khiêm tốn giúp ta học hỏi từ mọi người, bởi núi này cao còn có núi khác cao hơn. Trong cuộc sống, những bông hoa đẹp nhất là những bông hoa không khoe sắc, không màu mè. Chúng âm thầm tỏa hương và làm đẹp cho đời. Cũng như vậy, con người cần sống với lòng khiêm tốn, biết nhường nhịn và không phán xét người khác. Chỉ khi buông bỏ cái tôi và học cách tôn trọng mọi người, ta mới có thể đạt được sự kính trọng từ họ. Tâm càng tĩnh, trí càng thông. Khi giữ cho mình một tâm thái bình thản, con người sẽ nhìn thấy rõ hơn những điều sâu sắc trong cuộc sống. Như câu chuyện của Khổng Tử khi ông dạy học trò về sự nhẫn nhịn và lòng bao dung. Một học trò hỏi ông về cách đối nhân xử thế. Khổng Tử trả lời: "Lấy thiện để thắng ác, lấy nhẫn nhục để chế ngự cơn giận." Thật vậy, người có chí lớn thường không dễ dàng nổi giận, không dễ bị dao động trước khó khăn hay những lời phê phán. Cuộc đời luôn có những thử thách, nhưng với lòng khiêm nhường và sự nhẫn nại, chúng ta có thể vượt qua tất cả. Như những bông hoa anh thảo lặng lẽ nở trong đêm, con người khi đạt đến cảnh giới của sự tĩnh lặng trong tâm hồn sẽ không cần phải nói nhiều, không cần khoe khoang, nhưng vẫn luôn được người khác kính trọng. Tĩnh lặng và khiêm nhường chính là con đường dẫn đến sự thành công thực sự. Vì vậy, hãy học cách sống như những bông hoa anh thảo. Dù thông minh, tài giỏi đến đâu, hãy luôn giữ cho mình một trái tim khiêm tốn, một tâm hồn nhẫn nhịn. Chỉ khi đó, bạn mới có thể đạt đến sự bình yên và thành công thật sự trong cuộc đời. 3. Tĩnh khí quyết định thành công. Thành công trong cuộc sống là điều mà ai trong chúng ta cũng đều khao khát. Tuy nhiên, không phải ai cũng nắm bắt được những nguyên tắc căn bản để đạt đến đích đó. Hai câu chuyện dưới đây sẽ mang lại cho bạn bài học sâu sắc về việc duy trì tĩnh khí, một yếu tố quan trọng giúp chúng ta đi đúng hướng trên con đường của mình và đạt được thành tựu mong muốn. Câu chuyện thứ nhất, bài học từ sự tĩnh lặng. Vào một buổi sáng mùa hè, dưới tán cây cổ thụ bên bờ sông, một vị thiền sư già đang giảng đạo cho 4 người đệ tử của mình. Lời giảng của ngài thâm thúy và đầy cảm hứng, không chỉ truyền tải triết lý sâu sắc mà còn khiến ngay cả chim chóc cũng lặng im. Cá tôm trong dòng sông bơi lại gần như thể cảm nhận được sự thanh cao từ ngài. Khi bài giảng kết thúc, vị thiền sư căn dặn: "Ta sẽ ra ngoài 1 canh giờ. Trong thời gian đó, các con hãy tĩnh tâm ôn luyện lại bài giảng và không được nói chuyện với nhau cho đến khi ta quay lại." Cả 4 đệ tử đồng thanh vâng lời, rồi quay về vị trí của mình, lặng lẽ xếp bằng và đả tọa. Thời gian trôi qua trong sự yên tĩnh. Ban đầu, cả 4 người đều chăm chú học đạo. Nhưng rồi, mây đen từ đâu kéo đến, gió thổi mạnh hơn, dự báo một cơn mưa sắp đổ xuống. Một trong 4 đệ tử không thể kiềm chế, liếc nhìn lên trời rồi thốt lên: "Chà, hôm nay trời sẽ mưa lớn đấy." Nghe thấy lời đó, đệ tử thứ hai ngay lập tức chỉ trích: "Để nói chuyện rồi, sư phụ đã dặn không được nói cơ mà."
Vị đệ tử thứ ba cũng không thể im lặng lâu hơn, lên tiếng trách móc cả hai người còn lại. Nhìn xem, giờ cả hai huynh đệ đều đã vi phạm lời dặn của sư phụ rồi. Trong lúc ba người tranh luận, chỉ có vị đệ tử thứ tư vẫn giữ được sự yên tĩnh, không nói lời nào, tiếp tục tập trung vào bài học của mình. Khi vị thiền sư trở về, ông chưa kịp ngồi xuống thì đệ tử thứ hai đã vội vàng tố cáo người đệ tử đầu tiên vì vi phạm quy định. Đệ tử thứ ba cũng không ngần ngại thêm lời. Cả hai huynh ấy đều đã nói chuyện, thưa sư phụ. Nghe hết lời của cả ba, vị thiền sư bình thản đáp. Các con đã vi phạm điều ta dặn chỉ vì để phàn nàn người khác. Đáng lẽ các con nên tập trung vào sự tĩnh lặng của mình. Chỉ có tứ đệ của các con là giữ được tĩnh khí, kiên trì với bài học, và ta tin rằng cậu ấy sẽ đạt được nhiều thành tựu lớn lao trong tương lai. Câu chuyện này là bài học quý giá về việc giữ được tĩnh khí trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Dù thế giới có biến đổi hay xảy ra chuyện gì, người có tĩnh tâm sẽ không bị dao động bởi những tác động bên ngoài. Câu chuyện thứ hai, lắng nghe dòng nước, hiểu thấu chính mình. Một vị giáo sư đại học đi ngang qua sân trường và bắt gặp một nhóm sinh viên đang tập luyện thể dục. Giữa đám đông ồn ào, ông đặc biệt chú ý đến một nam sinh viên đang nỗ lực thực hiện một động tác khó. Gương mặt cậu thể hiện sự thất vọng, buồn bã. Có vẻ như cậu đã cố gắng rất nhiều nhưng vẫn chưa thể thành công. Giáo sư tiến lại gần, vỗ vai cậu sinh viên và hỏi: Con trai, con đang muốn điều gì vậy? Cậu sinh viên đáp: Thưa thầy, con đã rất cố gắng, nhưng dường như con không thể thực hiện được động tác này. Giáo sư mỉm cười và nói: Con đã rất cố gắng, nhưng điều quan trọng không phải là sức mạnh. Con phải biết cách lắng nghe cơ thể mình. Hãy đi cùng ta sẽ cho con thấy rõ hơn. Ông dẫn cậu sinh viên đến bên dòng suối nhỏ phía sau trường. Ông yêu cầu cậu ngồi xuống và lặng lẽ quan sát dòng nước chảy qua những hòn đá lớn. Một lúc sau, giáo sư chỉ tay về phía dòng nước và nói: Con có thấy rằng, dù có những hòn đá lớn chắn ngang, dòng nước vẫn không cảm thấy phiền muộn. Nó chỉ nhẹ nhàng lách qua và tiếp tục chảy về phía trước. Con hãy học theo dòng nước, lắng nghe bản thân mình và không để những khó khăn nhỏ bé cản trở con. Lời khuyên của giáo sư khiến cậu sinh viên ngộ ra nhiều điều. Khi quay trở lại sân trường với một tâm thế bình thản hơn, cậu đã thực hiện được động tác khó mà không gặp phải trở ngại nào. Bài học từ hai câu chuyện. Hai câu chuyện trên mang lại cho chúng ta những bài học sâu sắc về sự kiên định và tĩnh lặng. Để đạt được thành công, mỗi người cần biết giữ cho tâm hồn mình luôn tĩnh lặng, không để bị phân tâm bởi những điều bên ngoài. Chúng ta thường dễ dàng bị cuốn vào những cảm xúc tức thời hay những cám dỗ trước mắt. Nhưng chỉ khi có tĩnh khí, ta mới có thể nhìn xa trông rộng và không bị cuốn trôi bởi những sóng gió của cuộc đời. Người thành công không chỉ là người có năng lực vượt trội, mà còn là người biết kiên trì, biết tuân thủ những nguyên tắc của bản thân và biết lắng nghe. Không chỉ lắng nghe thế giới bên ngoài, mà còn lắng nghe chính tâm hồn mình. Cuộc sống luôn đầy rẫy những cám dỗ và thử thách, nhưng khi bạn biết giữ tĩnh khí, bạn sẽ không bị cuốn vào dòng xoáy ấy. Giống như dòng nước, dù có bị chặn bởi những hòn đá lớn, nó vẫn bình thản chảy qua mà không cần phải đấu tranh. Điều quan trọng không phải là đương đầu với mọi khó khăn, mà là biết cách lách qua chúng một cách thông minh và nhẫn nại. Cuối cùng, người có tĩnh khí sẽ không bị dao động bởi những lời chỉ trích hay khen ngợi phù phiếm. Họ hiểu rõ giá trị của mình và kiên định với con đường đã chọn. Khi bạn hiểu rõ bản thân, giữ được tĩnh tâm, bạn sẽ thấy rằng thành công chỉ là vấn đề thời gian. 4 nghịch cảnh chỉ như con rồng giấy. Trong cuộc đời, không ai tránh khỏi những đả kích từ bên ngoài. Tuy nhiên, cách chúng ảnh hưởng đến ta phụ thuộc hoàn toàn vào chính chúng ta. Giống như một bài học nhỏ mà ông nội tôi từng dạy, nghịch cảnh đôi khi chỉ là những con rồng giấy. Chỉ cần ta biết cách đối mặt và tìm lối thoát, chúng sẽ không còn đáng sợ như chúng ta từng nghĩ. Bài học từ những con rồng giấy. Ông nội tôi từng làm cho tôi một con rồng giấy. Nó trông rất đẹp mắt với thân dài và bụng rỗng, chỉ đủ chứa vài con châu chấu nhỏ. Ông nội bảo tôi bỏ vào bụng con rồng ấy một vài con châu chấu, sau đó đóng miệng con rồng lại. Kết quả thật bất ngờ, những con châu chấu không thể thoát ra ngoài. Dù có đôi chân mạnh mẽ với những chiếc răng cưa sắc bén, chúng chỉ biết giãy giụa mà không tìm ra lối thoát,
Chúng không nhận ra rằng chỉ cần cố gắng tìm cách đi về phía trước, chúng có thể chui ra từ đuôi con rồng, nơi có một lối ra. Sau đó, ông nội lại bỏ vào bụng con rồng một vài con sâu ăn lá. Lần này, điều kỳ diệu đã xảy ra. Chỉ trong vài phút, những con sâu lần lượt bỏ ra khỏi đuôi con rồng một cách dễ dàng. Tôi bất ngờ và thắc mắc. Tại sao những con sâu lại có thể thoát ra dễ dàng như vậy, trong khi những con châu chấu với sức mạnh vượt trội hơn lại không thể làm được điều đó? Ông nội cười và trả lời. Châu chấu có bản tính nóng nảy, dễ hoảng loạn khi gặp khó khăn. Trong khi đó, những con sâu có sự kiên nhẫn và biết từng bước tìm đường thoát. Chính sự bình tĩnh và quyết tâm đã giúp chúng vượt qua nghịch cảnh. Bài học về sự kiên nhẫn và bình tĩnh. Từ câu chuyện nhỏ của ông nội, tôi hiểu rằng sức mạnh không phải lúc nào cũng là yếu tố quyết định. Những con châu chấu mạnh mẽ nhưng thiếu kiên nhẫn đã tự làm khó mình. Trong khi đó, những con sâu ăn lá, dù yếu hơn, nhưng nhờ sự bình tĩnh và quyết tâm, chúng đã vượt qua khó khăn một cách nhẹ nhàng. Nghịch cảnh là cơ hội để rèn luyện nội tâm. Khi đối mặt với thử thách, nhiều người dễ dàng bỏ cuộc hoặc bị cuốn theo cảm xúc tiêu cực. Họ loay hoay trong đau khổ và tuyệt vọng, tự làm cuộc sống thêm khắc nghiệt. Ngược lại, những người kiên nhẫn và sáng suốt sẽ tìm ra lối thoát, biến khó khăn thành cơ hội để trưởng thành. Nghịch cảnh chỉ là con rồng giấy. Cuộc sống đầy rẫy những thử thách. Sẽ có những lúc chúng ta bị dồn vào chân tường mà không biết làm cách nào để thoát ra. Nhưng nếu ta giữ được sự bình tĩnh, không bị cảm xúc tiêu cực chi phối và biết suy xét, một con đường mới sẽ mở ra. Nghịch cảnh thực chất chỉ là những con rồng giấy. Chúng trông có vẻ đáng sợ, nhưng nếu ta tìm ra lối thoát, chúng sẽ trở nên vô hại. Hãy nhớ, sức mạnh thực sự nằm ở nội tâm kiên định. Sự kiên nhẫn và bình tĩnh là chìa khóa để vượt qua mọi khó khăn. Thay vì loay hoay trong tuyệt vọng, hãy học cách tìm kiếm giải pháp. Những thử thách trong cuộc sống không phải để đánh bại ta, mà để ta học hỏi và trưởng thành. Khi ta bình tĩnh và kiên nhẫn, nghịch cảnh sẽ chỉ là bài học giúp ta bước đi vững vàng hơn trên hành trình cuộc đời. Hãy sống như dòng nước, nhẹ nhàng vượt qua những hòn đá cản đường và không để chúng làm ta dừng lại. 5. Đừng than thân trách phận. Giàu sang hay khốn khó trong cuộc đời không phụ thuộc hoàn toàn vào số phận, mà khác biệt lớn nhất nằm ở tâm thái và cách ta nhìn nhận cuộc sống. Mỗi khi những lo toan, phiền muộn chồng chất, ta dễ rơi vào trạng thái mệt mỏi, chán nản và cảm giác bất lực. Tuy nhiên, liệu đó có phải do số phận bất công hay chính cách ta đối diện với cuộc đời đã khiến ta chênh vênh? Câu chuyện của chàng trai trẻ. Một chàng trai luôn cảm thấy cuộc sống bất công. Anh thường xuyên than phiền rằng bạn bè không đối xử tốt với mình, công việc không mang lại sự hài lòng, tài sản chẳng có gì đáng giá. Một hôm, anh ngồi trong công viên, mắt nhìn xa xăm về phía trung tâm thương mại xa hoa bên kia đường. Đúng lúc đó, một ông lão đi ngang qua, nhìn thấy và hỏi thăm: "Cháu có chuyện gì khiến cháu buồn rầu thế?" Chàng trai đáp: "Ông ơi, cháu không hiểu tại sao mỗi ngày cháu đều làm việc chăm chỉ, nhưng cuộc sống vẫn nghèo khó, không như mong đợi." Ông lão mỉm cười hiền hậu: "Cháu thực ra là một người rất giàu có đấy." Nghe vậy, chàng trai ngạc nhiên. "Không ai từng nói vậy với cháu, thực sự cháu rất nghèo ông ạ." Ông lão kiên nhẫn hỏi: "Nếu ta muốn mua một ngón tay của cháu với giá 30 đồng tiền vàng, cháu có đồng ý không?" "Không, ông ạ." "Thế nếu ta muốn một bàn tay của cháu và trả 300 đồng tiền vàng, cháu có đồng ý không?" "Không bao giờ." "Nếu ta trả cháu 3.000 đồng tiền vàng để lấy đôi mắt, cháu có đồng ý không?" Lần này, chàng trai lặng người. Anh vuốt nhẹ đôi mắt, cảm nhận vẻ đẹp của thế giới mà đôi mắt này đã mang đến. Anh khẽ lắc đầu: "Không ông ạ, đôi mắt này là vô giá." Cuối cùng, ông lão hỏi: "Nếu ta trả cháu 30.000 đồng tiền vàng để lấy sinh mệnh của cháu, cháu có đồng ý không?" Chàng trai đặt tay lên ngực, cảm nhận nhịp đập của trái tim. Anh nhớ lại những giấc mơ, những niềm vui và hạnh phúc giản dị trong cuộc sống. Đôi mắt anh ướt đẫm sự xúc động, trả lời: "Cháu sẽ không bao giờ đánh đổi sinh mệnh của mình để lấy bất kỳ điều gì."
Giá trị của cuộc sống. Câu chuyện của chàng trai khiến chúng ta thức tỉnh. Trong cuộc sống, con người thường dễ dàng quên đi những giá trị thực sự. Họ mải mê chạy theo tiền bạc, danh vọng mà quên mất sức khỏe, gia đình, những niềm vui nhỏ bé quanh mình. Chúng ta thường than phiền về khó khăn, trách móc số phận bất công mà không nhận ra bản thân đã sở hữu những tài sản vô giá. Than phiền là kẻ thù của thành công. Nó không chỉ rút cạn năng lượng mà còn khiến ta lún sâu vào sự chán nản. Sự giàu có thực sự nằm ở tâm hồn. Một trái tim biết ơn, một tâm hồn khoan dung là chìa khóa để ta tìm thấy hạnh phúc. Hạnh phúc là biết trân trọng những gì mình có. Người xưa dạy rằng, coi trọng tiền bạc, con người sẽ sống khổ. Lấy con cái làm trung tâm, con người sẽ mệt mỏi. Lấy tình yêu làm gốc, con người dễ bị tổn thương. Cuộc sống là một dòng chảy bất tận. Nếu ta không biết tìm ra mục tiêu và giá trị thực sự, ta sẽ mãi lang thang trong sự bất mãn và tuyệt vọng. Hạnh phúc không đến từ việc sở hữu nhiều, mà từ việc biết đủ. Thành công không đo bằng tiền bạc, mà bằng một trái tim biết ơn và lương thiện. Hãy trân trọng những điều nhỏ bé mà bạn đang có. Khi ta sống với lòng biết ơn và khoan dung, ta sẽ nhận ra rằng cuộc đời này vốn dĩ rất giàu có và tràn đầy ý nghĩa. Đừng than thân trách phận, hãy sống chậm lại, trân quý từng khoảnh khắc, và bạn sẽ nhận ra rằng hạnh phúc luôn hiện diện trong những điều giản dị nhất. 6 người không thể kiềm chế bản thân sẽ không thể có tự do. Chúng ta thường xem nhẹ những thói quen nhỏ nhặt, nghĩ rằng chúng chỉ là chuyện vặt vãnh không đáng bận tâm. Tuy nhiên, trong cuộc sống, giọt nước nhỏ cũng có thể tích tụ thành biển cả. Mỗi khi để bản thân trôi theo những thói quen xấu mà không kiểm soát, giống như cây đại thụ bị sâu mối ăn dần, kết cục tất yếu sẽ là sự đổ vỡ. Đến lúc ấy, chúng ta không thể quay lại để sửa chữa những sai lầm đã thành hình. Câu chuyện về cậu học sinh. Một cậu học sinh từng né tránh thuốc lá vì biết rõ tác hại của nó và lo sợ hậu quả nếu bị nhà trường phát hiện. Thế nhưng, trong một chuyến đi cùng bạn bè, cậu bị mời thử hút thuốc. Ban đầu, cậu từ chối, nhưng trước áp lực và sự thuyết phục của bạn bè, cậu đã thử một hơi. Kết quả là cậu bị sặc, nước mắt nước mũi giàn giụa. Cậu tự hỏi, sao thuốc khó chịu như thế mà nhiều người vẫn hút? Nhưng rồi, cậu lại bị lôi kéo lần nữa. Lần này, bạn bè bảo rằng hút lần thứ 2 sẽ không bị sặc nữa đâu. Cậu thử lại, và quả thật không còn bị sặc như trước. Từ đó, cậu dần nghiện thuốc. Thói quen xấu này bắt đầu từ một lần thử nhỏ nhặt, nhưng nó đã bám rễ sâu và biến cậu thành nô lệ của chính nó. Sức mạnh của thói quen. Nhà triết học Plato từng cảnh báo, một khi thói quen hình thành, rất khó để thay đổi. Thói quen xấu giống như một cái bẫy vô hình. Ban đầu, ta không nhận ra sự nguy hiểm, nhưng khi đã mắc vào, rất khó thoát ra. Những việc tưởng chừng vô hại như nói tục, nổi giận, ăn quà vặt. Những thói quen nghiêm trọng hơn như hút thuốc, uống rượu, đánh bạc. Tất cả đều bắt đầu từ những lần thử nhỏ nhặt. Ta nghĩ chỉ là một lần thôi, sẽ không sao. Nhưng dần dần, chúng trở thành một phần không thể tách rời trong cuộc sống. Kiểm soát bản thân là chìa khóa của tự do. Nhà triết học Hy Lạp cổ đại Pythagoras từng nói, người không thể kiềm chế bản thân thì không thể nói tới tự do. Tự do không phải là làm theo ý thích mà không kiểm soát, mà là khả năng kiềm chế những ham muốn nhất thời và làm chủ cuộc sống của mình. Khi để thói quen xấu hình thành, chính ta đã đánh mất tự do. Câu chuyện về vua dầu mỏ Spaghetti là minh chứng hùng hồn cho điều này. Trong Thế chiến II, ông sống tại Pháp. Một đêm, ông thức dậy lúc 2 giờ sáng vì cơn thèm thuốc lá. Không tìm thấy bao thuốc, ông mặc áo ra ngoài giữa trời mưa gió, đi bộ hơn 1 dặm để mua thuốc. Trên đường đi, chân ông dính đầy bùn, và bất chợt, ông dừng lại, nhận ra. Ta đang làm gì đây? Đó là khoảnh khắc ông ý thức được sự nguy hiểm của thói quen và quyết định từ bỏ thuốc lá ngay lập tức. Thói quen quyết định số phận. Câu nói của nhà viết kịch người Anh Samuel Johnson phản ánh rất đúng. Ban đầu, chúng ta nuôi dưỡng thói quen. Sau đó, chính thói quen nuôi dưỡng chúng ta. Thói quen tốt,
khó hình thành nhưng mang lại lợi ích suốt đời. Thói quen xấu, dễ bám rễ nhưng một khi đã hình thành, chúng kìm hãm và kiểm soát chúng ta. Hãy nhớ, ăn một miếng không thành người béo, nhưng người béo do ăn hết miếng này đến miếng khác. Cũng vậy, không ai thành công hay thất bại chỉ trong một ngày, mà tất cả đều là kết quả của những thói quen nhỏ nhặt hàng ngày. Lời nhắn nhủ: đừng xem nhẹ những thói quen nhỏ. Chúng là viên gạch đầu tiên xây dựng cuộc sống của bạn. Người không thể kiểm soát bản thân sẽ không có tự do. Bắt đầu kiểm soát thói quen của mình ngay hôm nay, trước khi quá muộn. Hãy là người làm chủ thói quen của mình, đừng để thói quen làm chủ bạn. 7. Hãy trân trọng những gì đang có. Cuộc sống dạy chúng ta một bài học đắt giá, khi mất đi mới nhận ra giá trị của những điều từng có, nhưng khi ấy, tất cả chỉ còn lại sự tiếc nuối. Ngày xưa, có một người tiều phu chất phác, sống đơn giản và yên vui. Mỗi ngày, ông vào rừng đốn củi, vừa làm việc vừa thả hồn theo tiếng chim rừng và làn gió mát. Cuộc sống của ông tuy giản dị nhưng bình yên. Con chim bạc. Một ngày nọ, ông bắt gặp một con chim bạc nhỏ bé bị thương trên cành cây khô. Đôi cánh của nó lấp lánh ánh sáng, lông vũ óng ánh đẹp đẽ. Lòng đầy thương xót, người tiều phu mang con chim về nhà chăm sóc. Ngày qua ngày, ông tận tình chữa trị cho nó. Đáp lại, con chim bạc hót lên những khúc ca trong trẻo, mang đến sự yên bình và hạnh phúc. Họ trở thành đôi bạn đồng hành, chia sẻ những khoảnh khắc tĩnh lặng, an vui. Nhưng rồi một ngày, người hàng xóm đến chơi, nhìn thấy con chim bạc và nói: tôi từng thấy một con chim vàng, nó còn đẹp và hót hay hơn con chim bạc này gấp trăm lần. Sự mơ tưởng xa vời. Lời nói ấy gieo vào lòng người tiều phu một mầm mống khao khát. Ông bắt đầu mơ tưởng về con chim vàng tuyệt diệu mà mình chưa từng thấy. Dần dần, ông không còn cảm nhận được niềm vui từ con chim bạc bên mình. Một buổi chiều, trong ánh hoàng hôn, khi ông đang thả hồn vào những giấc mơ xa xôi về con chim vàng, con chim bạc cất lên tiếng hót cuối cùng như lời tạm biệt. Nhưng người tiều phu chỉ thở dài: tiếng hót của ngươi hay đấy, nhưng không thể bằng chim vàng. Con chim bạc bay quanh ông 3 vòng, như muốn nói lời cảm ơn và tạm biệt. Sau đó, nó vỗ cánh bay đi, khuất dần trong ánh chiều tà. Nhận ra sự thật muộn màng. Khi nhìn theo bóng dáng chim bạc bay xa, người tiều phu chợt nhận ra, dưới ánh mặt trời, bộ lông của nó ánh lên sắc vàng rực rỡ. Hóa ra, con chim vàng mà ông mơ tưởng bấy lâu chính là con chim bạc đã luôn ở bên mình. Nhưng giờ đây, nó đã bay đi, không bao giờ trở lại. Lúc này, người tiều phu mới bừng tỉnh, điều quý giá mà ông luôn tìm kiếm xa xôi thực ra đã ở ngay bên cạnh. Bài học sâu sắc. Câu chuyện của người tiều phu nhắc nhở chúng ta: hạnh phúc không nằm ở những giấc mơ xa vời, mà chính ở những điều gần gũi, giản dị mà chúng ta đang có. Người xưa có câu: có không giữ, mất đừng tìm. Chúng ta thường không nhận ra giá trị của hiện tại, những niềm vui nhỏ bé, những người thân yêu bên cạnh, cho đến khi mất đi. Lúc ấy, sự tiếc nuối cũng không thể nào kéo lại được. Hạnh phúc đích thực. Hạnh phúc không phải là điều gì lớn lao, xa xôi. Nó hiện diện trong những phút giây bình yên bên gia đình, những niềm vui nhỏ bé của cuộc sống thường nhật, những khoảnh khắc giản dị mà ta ít khi chú ý. Hãy sống với lòng biết ơn, trân trọng những gì đang có. Vì chỉ khi biết nâng niu và giữ gìn những điều đẹp đẽ trong cuộc đời, ta mới thực sự cảm nhận được hạnh phúc. Lời nhắn nhủ: đừng để bản thân mải mê chạy theo những ảo mộng xa vời mà đánh mất giá trị của hiện tại. Hãy sống tỉnh táo, sáng suốt để nhận ra hạnh phúc quanh mình trước khi quá muộn. Hạnh phúc sẽ luôn mỉm cười với những ai biết trân quý những điều bình dị trong cuộc sống. 8 tầm nhìn lớn nhưng không quên tiểu tiết. Bài học từ vị thiền sư. Ôm chí lớn mà không quên tiểu tiết, đây là bài học quý giá mà các bậc thánh nhân đã truyền dạy từ ngàn xưa. Để đạt được thành công bền vững, chúng ta không chỉ cần có hoài bão lớn lao mà còn phải vững tâm trước những điều nhỏ nhặt, tưởng chừng như vô hại nhưng lại có sức công phá khôn lường. Câu chuyện về vị thiền sư. Trong núi rừng Cô Liêu, có một vị thiền sư đã dành trọn 49 năm cuộc đời để khổ tu dưới gốc cây đại thụ. Ông nhập định,
lặng yên như tượng đá, bất động trước mọi gian khó của cảnh giới. Suốt những năm tháng tu hành, ông hòa mình vào thiên nhiên, vượt qua những thử thách lớn lao. Chỉ còn 90 ngày nữa, vị thiền sư sẽ đạt đến cảnh giới khai ngộ, công đức viên mãn, thoát khỏi vòng luân hồi khổ đau. Nhưng một thử thách nhỏ bé đã bất ngờ xuất hiện. Thử thách ấy đến từ một đôi chim sẻ. Đôi chim sẻ và chiếc tổ trong tai. Đôi chim nhỏ đến làm tổ ngay trong vành tai của thiên sư. Ban đầu, chúng ríu rít bay qua bay lại, mang cỏ khô và cành cây để xây tổ. Vị thiền sư vẫn giữ tâm tĩnh lặng, không phản ứng, mặc cho chúng làm tổ trong cơ thể mình. Thời gian trôi qua, tổ chim hoàn thành. Chim mái đẻ trứng, chim trống và chim mái thay phiên ấp trứng. Khi trứng nở, tiếng kêu léo nhéo của chim non vang lên không ngừng, tạo nên sự náo nhiệt xung quanh. Tuy nhiên, vị thiền sư vẫn bất động, tiếp tục con đường tu luyện. Thử thách cuối cùng. Một ngày nọ, chim mái bị mắc kẹt trong một đóa sen khép lại vào buổi tối, không thể trở về tổ. Chim trống ở nhà lo lắng, tiếng kêu của đàn chim non càng lớn hơn, tạo nên sự hỗn loạn. Khi chim mái trở về vào sáng hôm sau, cuộc cãi vã nổ ra ngay bên tai vị thiền sư. Tiếng kêu in ỏi và tiếng cãi vã của đôi chim làm ông không thể tĩnh tâm. Đến lúc không chịu nổi nữa, ông tức giận giật mạnh tổ chim khỏi tay mình, ném xuống đất. Ngay khoảnh khắc ấy, vị thiền sư nhận ra rằng tất cả công đức 49 năm tu hành đã tan biến như mây khói. Sự giận dữ trong một phút ngắn ngủi đã phá hủy mọi nỗ lực của ông suốt đời. Bài học sâu sắc. Câu chuyện vị thiền sư mang đến lời nhắc nhở, những điều nhỏ nhặt, tưởng chừng như vô hại, nếu không chú ý, sẽ trở thành những trở ngại lớn lao, phá hủy tất cả những gì chúng ta đã dày công xây dựng. Người xưa có câu, băng dày 3 thước, không phải do lạnh một ngày. Những trở ngại lớn không xuất hiện đột ngột, chúng tích tụ từ những việc nhỏ nhặt hàng ngày. Một khe hở nhỏ trên thuyền có thể nhấn chìm cả con tàu. Một cơn gió nhẹ có thể làm tan biến một đám mây lớn. Tương tự, những thói quen xấu, những cảm xúc tiêu cực nếu không được kiểm soát sẽ dần dần phá hủy công sức của chúng ta. Giữ tâm tĩnh lặng trước mọi thử thách. Đức Phật từng dạy, người quân tử không quên tiểu tiết. Tiểu tiết ở đây là giữ cho tâm hồn luôn trong sạch, kiên định. Đừng để bị lay chuyển bởi những điều nhỏ nhặt, dù đó là cám dỗ hay thử thách. Chỉ khi giữ được tâm thế tĩnh lặng, ta mới có thể vượt qua tất cả chông gai và đạt đến thành công bền vững. Lời nhắn nhủ. Câu chuyện của vị thiền sư nhấn mạnh rằng chí lớn cần đi đôi với chú ý tiểu tiết. Thành công không chỉ dựa trên những hoài bão lớn lao mà còn cần sự kiểm soát từ những điều nhỏ nhất. Giữ tâm bình thản, đối diện với mọi thử thách, dù lớn hay nhỏ, là chìa khóa để vượt qua mọi trở ngại. Một phút nóng giận có thể phá hủy cả đời cố gắng. Một chút lơ là có thể đánh mất tất cả những gì đã đạt được. Hãy luôn tỉnh táo và sáng suốt, đừng để những điều nhỏ bé làm lung lay sự kiên định của bạn. Chỉ khi vượt qua được chính mình, bạn mới thực sự đạt được thành công đích thực. Cuộc sống là một hành trình không ngừng học hỏi và trưởng thành. Những câu chuyện vừa rồi hy vọng đã mang đến cho bạn những bài học ý nghĩa và giúp bạn thêm thấu hiểu giá trị của cuộc sống. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy dành chút thời gian để nhấn like và chia sẻ đến những người thân yêu của mình. Hãy để những câu chuyện ý nghĩa này lan tỏa đến nhiều người hơn. Đừng quên để lại cảm nghĩ của bạn ở phần bình luận. Câu chuyện nào khiến bạn ấn tượng nhất? Chúng tôi rất mong được lắng nghe và học hỏi từ bạn. Và cuối cùng, hãy nhấn nút đăng ký kênh Pháp Tuệ Nhân Sinh cùng biểu tượng chiếc chuông nhỏ bên cạnh để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào từ chúng tôi. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi hôm nay. Chúc bạn luôn an lạc và bình yên trong cuộc sống.